Kính chào quý cô chú anh chị và các bạn. Thật cũng là hôm nay cũng khuya rồi, nhưng mà mình có một cái thói quen là trước khi đi ngủ là mình thường xem một chút tin nhắn đồ, xem một chút cái thông tin cuối ngày như thế nào để cũng xem là tình hình cập nhật cho các anh em biết được cũng như chính cái bản thân của mình. Thì thực sự là nói sao ta? Thực sự là khi mình coi cái tin nhắn này mình thấy nó không thể, thật sự không thể, thấy nó không thể đồng tình được. Các anh chị không thể chấp nhận được với cái hành xử như thế này, mà đã không phải chỉ có một lần đâu, không phải có nhiều cái sự cố phía trước đâu, mà cái đợt này về đó là thực sự là phải nói rằng là có nhiều bạn sinh viên hay là những anh chị mà gọi là đi học tác lao động, cái cảnh mà khi mà chứng kiến cái cảnh mà khi mà mình được bước ra vừa lên sân bay á, là ở Mỹ đóng cửa đó, có nghĩa là muốn quay lại cũng không được luôn các anh chị. Lỡ mà bay tới quá cảng ở Nhật hay là ở ở đâu đó, ở Hàn hay là ở Hồng Kông gì đó, mà nó không nhận cái sân bay nó đóng, cái là coi như quay lại Mỹ cũng không được luôn các anh chị, treo giò luôn các anh chị, là gọi như là ở ngay chỗ cái khu vực cách ly các anh chị, không về được, chứ không phải là chuyện đùa. Thì có những bạn sinh viên, có những người viết những comment trên rất là ai, gọi là khi mà vừa bước đến phòng cách ly rồi á, vừa bước xuống để đi được cách ly á, thì nó dường chúng gì như nói là thoát rồi, à đã qua, không phải vì vấn đề là bị nhiễm hay không nhiễm, nhưng mà khi mà họ đến được ở Việt Nam rồi thì dường như là họ nghĩ rằng là mình sẽ được cứu nếu bị, còn không thì quá tuyệt vời. Còn đơn giản là bởi vì họ thoát ra được cái vùng dịch ở Mỹ, ở những cái khu vực khác về, thì rõ ràng điều mà họ cảm thấy là giống y xì như lên thiên đàng. Còn nếu mà những anh chị nào mà đã từng trải qua cái thời mà giống y xì như là cái thời mà sau khi mà đất nước thống nhất đó các anh chị đó, thì có nhiều người á, là ở ngoài Bắc vào đây á, là giống y thấy được sự thống nhất của đất nước á, mừng đến nỗi mà ở đây giống xì đúng là người ta hay nói đó là hòn ngọc viễn đông các anh chị. Họ không ngờ là nó như ở trên lên thiên đàng, cái cảm giác là vậy. Thì những người mà được về, được nhà nước, được đất nước mẹ giang tay đón, mặc dù là phải gồng gánh thật sự các anh chị, những vấn đề đó một khi mà cách ly á, là phải lo từ A đến Z, tiền bạc ABCD, ngay cả vài trăm tỷ là chuyện thường các anh chị, trên toàn quốc là vài trăm tỷ là chuyện thường, chuyện ăn ở rồi nhu cầu, rồi trả tiền cho các cái anh chị phải bỏ thời gian ra, hy sinh, liều mình liều thân để mà phục vụ cho INC. Phải nói rằng là nó như vậy các anh chị đó. Thì rõ ràng và đương nhiên một khi đã cách ly thì phải đồng nghĩa việc rà soát lại, làm một hệ thống phải rà soát lại, rồi trên chuyến bay đó mà chỉ cần xuất hiện một người nhiễm Covid là cả Bộ Y tế phải lang thang thông báo lên phải lời tin khẩn cấp rồi lên toàn quốc, để mà phải nhờ các hãng bay đó phải liên hệ với các hãng bay để mà các đại lý, để mà họ phải liên lạc được với những người mà họ cấp giấy máy bay, để mà họ thông báo ngay cho cái người đó để đi cách ly các anh chị. Thì chỉ cần một người thôi về trên một chuyến bay thôi, trong chuyến bay hồi về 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 nơi vùng đất mẹ, mà chỉ cần một anh chị nào đó vô tình dính phải cái con Covid này, thì đồng nghĩa việc những người gọi là những người trên chuyến bay đó cùng số mệnh luôn đó. Thì không biết chuyện gì xảy ra, nhưng mà họ phải làm tất cả các xét nghiệm đó, nó ghê gớm như vậy các anh chị. Dạ, xin chào anh Thanh Nguyên ạ. Dạ, thì đợi chút nữa em sẽ cập nhật cho anh Thanh Nguyên rồi.
cho bạn Thanh Nguyên. Còn bây giờ em sẽ nói tiếp cái vấn đề là vì sao mà đang nhìn tình hình ở nước nhà mình như vậy mà lại không biết tại sao những anh em, những em đó lại có những cái suy nghĩ đến đến mức mà không thấy mình được hạnh phúc hay sao, so với những cái lẻ tẻ, những cái mà cái nơi ở. Còn bày đặt còn lên rồi chửi bới, chửi thề, chửi tục, rồi chê bai đủ thứ dơ giấy. Hãy xem những người như chúng tôi đang ở sạch mà bây giờ vô ở dơ này chịu không được. Mày chưa chưa mất mày chưa bị ở lại thì may lắm rồi. Sao mà nó suy nghĩ nói như vậy? Mình thực sự là mình lên án cái hành vi và cái suy nghĩ gọi là suy nghĩ quá ích kỷ. Nhưng mà xét đi cho cùng thì cái này là quá trẻ các anh chị, tuổi trẻ, cái sự ích kỷ nó quá cao. Không biết mấy em này học xong rồi về được Việt Nam, có dự định về Việt Nam để phục vụ không? Chắc nghi quá. Vì cái tính như vậy thì không thể đồng cảm với đồng bào được. Hiện tại đồng bào đang ôm ấp như vậy mà về như vậy mà mình phải mừng chứ. Đó, thì có chứ, phải mừng chứ, phải chấp nhận các cái, gọi là phải chấp nhận tất cả cái gì mà mình phải theo cái quy định của nhà nước chứ. Trời ơi, về còn muốn chắc là chắc những cô chiêu cổ ấm này là chắc phải mang cái gì, mang gì ta, mang tủ lạnh nha, tủ lạnh, mấy mấy điều hòa, nệm, rồi đồ ăn thức uống cho nhiều vô nha, chắc phải vậy quá. Chắc cái khu cách ly đó phải lắp máy lạnh điều hòa rồi cho nó sướng nha, đúng không? Chứ bây giờ mà thấy vậy mà la làng lên, trời ơi. Thực sự mình không có thể đồng tình với cái kiểu mà cái suy nghĩ quá ích kỷ cho bản thân, mà không đưa cái đồng bào, không đặt cái tính cộng đồng lên gì hết. Đúng là các em đó ở bên đó nó có hơi tính cá nhân, họ có cái tôi họ lớn, nước ngoài họ có cái tôi họ lớn, nhưng mà dù sao nữa cái tính đồng bào của họ cũng có các anh chị. Nhưng mà không giống mình thì đúng ra mình hòa nhập chứ đừng hòa tan chứ, sao lại nát bét hết rồi. Ở bên nước ngoài các anh chị, chỉ cần mình thấy nhà người ta trống trống thôi, không cần đâu các anh chị. Mình vô mà người ta không được phép hay là không thông báo là bấm gì đó, bước vô là họ có thể xách súng bắn luôn các anh chị, không có đùa đâu. Họ không có cái vụ ở nhà bên kia mà cười cười giỡn giỡn, mà chỉ cần ho cái là má ơi nó gọi điện thoại kêu police tới bắt liền. Đó, chỉ cần có những dấu hiệu mà nó cảm thấy là bất an cho nó cái là nó gọi chính 911 liền các anh chị, chứ không phải như mình. Và đương nhiên anh chị thấy rồi đó, Việt Nam thì đang biết là đợt này là nếu mà lượng du học sinh về, cái thành phần mà hợp tác lao động đi về, thì cái nguy cơ mà lây lan dịch và nguy cơ cách ly nó cao lắm. Nhưng mà phải chấp nhận, phải gồng gánh, vẫn phải dang rộng đôi tay ra để mà chăm sóc và để mà đón các em, các cháu, các anh chị về. Vậy mà không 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 nghĩ sao mà như vậy, thật sự khó khó chấp nhận được. Mình là đó là nước ngoài đó, đất nước trong sạch. Thôi thì cháu nó cũng nhỏ, nhưng mà mình phải lên đây nói để cho lên án cái đó, lên án cái tinh thần mà không vì cộng đồng của các anh chị, để mà chúng ta còn phải biết học hỏi nha. Việt Nam mà là một trong những nước mà tinh thần dân tộc nó rất là cao, nhất là trong khu Lâm Nghi. Rồi, bây giờ mình sẽ cập nhật lại như lời đề nghị của bạn Thanh Nguyên. Dạ, ở đây nhìn con số hoài quá không muốn đọc các anh chị, thật sự không muốn đọc. Số người chết mà tăng kiểu này chóng mặt thật. Rồi em cũng ráng cố gắng. Toàn thế giới là có 446.000 người, 789 người bị nhiễm mắc Covid,
Và con số không phải dừng ở số 10 mấy ngàn người chết nữa, bây giờ đã lên tới số 19.000 người chết rồi các anh chị. Trong khi đó thì đất nước Mỹ tăng một cách khủng khiếp, đã có thêm 5.000 ca trong ngày hôm nay. Mình nhớ ngày hôm qua là gần 10.000 ca các anh chị, gần 10.000 ca. Rồi thì đương nhiên số người chết thì đã gần chạm mốc con số 1.000 rồi, 900 rồi các anh chị, 800 mấy rồi. Và ngày hôm nay là 39 người mất. Rất hy vọng là vài ngày tới sẽ có sự thay đổi lớn trong cái việc trong cái vấn đề mà những người ở New York, họ khi mà họ nhận cái thuốc họ sử dụng, bắt đầu là những cái viên thuốc đầu tiên để mà thay vì dùng cái từ chữa thì cũng hợp lý thôi, bởi vì cái số lượng mà Trump đưa lên đó là con số lớn, chứ không phải là các cái mẫu mà như mình nghĩ đó là trước khi mà thử nghiệm đó các anh chị. Nếu mình gọi là thử nghiệm thì cũng đúng, bởi vì cái trong đó là thử nghiệm, nhưng mà thực sự là với số lượng như lại vậy thì đã nhập về 750.000 viên thuốc để mà điều trị, để mà thử nghiệm thì không phải là vấn đề, không phải là số lượng nhỏ. Và đương nhiên chắc chắn phải là gần như chữa trị rồi các anh chị, điều trị rồi chứ không gọi là thử nghiệm nữa, mà cuộc điều trị thử nghiệm trên diện rộng lắm các anh chị. Đồng nghĩa với việc nếu mà cái này được thì đó là một tia sáng cuối đường hầm của đất nước Mỹ cũng như người dân trên toàn thế giới. Nếu mà cuộc thử nghiệm là thành công thì quá tuyệt vời các anh chị. Đây, quá tuyệt vời. Nhưng mà thôi, chúng ta phải chờ kết quả của Trump thôi, chứ giờ biết làm sao. Mình chỉ cầu mong thôi, mỗi người chúng ta cố gắng cầu mong nha, cầu nguyện với đấng mà mình đang tôn thờ. Công giáo thì chúng ta cầu nguyện theo công giáo, rồi người Phật tử thì cầu nguyện theo kiểu của người Phật tử. Và những anh chị nào mà sống chỉ có trời đất thôi, chỉ biết trời đất, và ông bà thì mình cũng cầu nguyện với trời đất ha các anh chị. Để theo mình nghĩ thì bây giờ chỉ còn là phó dân vào ơn trên thôi, chứ bây giờ thì tổng thống cũng đã làm hết cách rồi, ông Trung cũng đã làm hết cách rồi, thì mình chỉ còn phó dân vào đấng quyền năng ở trên thôi. Sẽ hy vọng là sẽ giúp nước Mỹ vượt qua cái đợt dịch này, đại dịch này. Và đương nhiên nếu mà nước Mỹ mà được thì chắc chắn các quốc gia khác cũng là những cơ hội rất lớn các anh chị. Dạ, cảm ơn Thanh Nguyên rất là nhiều. Những lời như comment của Thanh Nguyên là cái sự động lực rất là lớn cho em. Xin cảm ơn rất nhiều Thôi thì em cũng xin chia sẻ đến các anh chị những thông tin như vậy. Và đương nhiên cũng lên đây là nó là một, đầu tiên thì nó là lên án cái tư tưởng, cái tư duy mà chủ nghĩa cá nhân thực dụng quá cao các anh chị. Mình lên án cái tư duy đó thôi, nhưng bên cạnh đó thì mình cũng mong cộng đồng mạng bỏ qua, vì dù sao nữa thì đã về đến đây rồi thì chúng ta đang dùng cái hành xử tốt đẹp thì chúng ta tiếp tục hành xử tiếp, vẫn hành xử, mặc dù chắc chắn trong đó cũng phải có người xấu, người tốt, trong đó cũng phải có những người dám hy sinh bản thân mình, xong trong đó cũng vẫn có những kẻ mà gọi là gì tư duy tư bản quá, nghĩa là riêng cứ tính ích kỷ dữ quá các anh chị. Và đương nhiên cái đó là nó phải đôi lúc cũng phải cha mẹ cũng phải có phần gánh trách nhiệm với những cái hành động đó, vì đơn giản là chính cha mẹ cũng là người tạo ra cho các em như vậy. Các em có yêu mến gia đình, có yêu mến xã hội không là trách nhiệm của cha mẹ. Vậy trong sâu xa đi nữa thì những em đó phản ứng với những cái vấn đề xã hội như thế là vấn đề lớn, đa số là những con em cậu ấm cô chiêu,
những người mà không được giáo dục tốt bởi cha mẹ lo kiếm tiền nhiều quá, cho nên rốt cuộc là không giáo dục được con. Đó là hậu quả của một xã hội, chứ không phải là vấn đề là chỉ có một thằng phần tử đó đâu các anh chị. Cho nên mặc dù là lên án cái phần tử đó, nhưng mà lên mạng thì em cũng phải nói cho nó hai ba đường. Thứ nhất là lên án, nhưng mà cũng rất mong các anh chị thấy cái đó để mà mình thay đổi, chứ đừng cái đó mà bắt đầu lại đổ dầu vào lửa, hay là chúng ta lại lao vô cái chỗ mà cứ chửi rồi cứ nhắm cái những người đó vô mà mình khẩu nghiệp á, thì rốt cuộc không được ích gì hết, mà lại mất công thêm, mất phần phúc các anh chị ha. Hãy tha thứ, dùng tình yêu tiếp tục để mà mình nhìn cái xã hội này là tốt hơn các anh chị. Còn cứ dăm vào, cắm đầu vô đó chửi thì trước tiên mình mệt chống được gì hết, rồi cũng không giải quyết được vấn đề gì, vì bản tính nó đã như vậy rồi. Cái đấy là phải tự sửa bản thân mới được, chứ còn mình không sửa được đâu. Mà mình không sửa được thì không cần phải làm gì hết, không. Và càng tốt hơn nữa là không nên chửi, chỉ lên án cái tư duy đó để mà mình học tập thôi. Rồi, cảm ơn các anh chị rất nhiều. Hẹn gặp lại các anh chị trong buổi chia sẻ tiếp theo của Pháp Huy trên kênh Hello Sài Gòn. Một lần nữa, nếu các anh chị ở Việt Nam thì xin chúc các anh chị một giấc ngủ ngon. Còn các anh chị đang ở hải ngoại thì đó là một ngày tốt lành tiếp theo của một cái tuần đầy vất vả chống em Covid. Rồi, xin chào.